Hello and welcome to another video by Johnny. Chào mừng các bạn một video khác của Johnny nha. In this video, I will be correcting the writing for my students, and we are working on a test 3, test 1 writing of the book Cambridge number 14, practice book, practice test. Ở video này mình sẽ sửa bài của học sinh của mình. Và nói chung là bây giờ cái bài này là cái bài test số 3, writing test 1 của cuốn Cam 14 nha các bạn, Cam 14 academic á. Ok, thì là mình có một cái video trước cái bài này rồi để giải thích cái bài này làm như thế nào. So thì các bạn hãy coi video trước đó nha, xong rồi hãy coi cái video sửa bài này nha. So I had a video to explain. I had a video explaining how to do this task first. So this one is just a correction of my students' work. Okay, so here we have a writing task 1. Mình có một cái writing task 1 nè. The diagram below show how electricity is generated in a hydroelectric power station. Cái diagram, cái biểu đồ bên dưới nó show ra được cái cách mà điện được tạo thành này. Ở một cái gọi là trạm điện, thủy điện, hydroelectric power station. Summarize the information by selecting and reporting the main features and make comparison where relevant. Để yêu cầu các bạn phải tóm tắt lại những thông tin bằng chuyện tường thuật và lựa chọn và tường thuật những ý chính và phải so sánh những nơi nào mà có liên quan. And here, đó các bạn thấy nè, write at least 150 words. Phải viết ít nhất 150 từ nha các bạn. Đây là cái dạng bài mà một cái process, một cái quá trình để mà tạo ra một cái gì đó. Đây là quá trình tạo ra điện. So this is a process to create electricity. So you can see in the picture here, river going to the higher level reservoir, and it's a dam, a reservoir, it's a dam. So during daytime, this one is open, nighttime is closed, an intake of water, and the water will flow here to the turbines at day to generate electricity, and it will go up here during nighttime. So this is a power station where the electricity is going to be used, and power line to national grid, and the water will basically end up in a low level reservoir. Đó là cái đường đi của nước á. Nói chung là đi từ đi từ dòng sông đi đến cái high level reservoir, cái hồ chứa cao, hồ chứa mức độ cao này, xong nó chạy xuống đụng cái power station có cái turbine, xong rồi cái lượng nước nó sẽ chảy vào cái low level reservoir, là cái hồ chứa ở cái mức thấp. Xong rồi cái lượng điện nó tạo ra bởi cái turbine do hiện tượng cảm ứng điện từ, nó sẽ được đi vào cái gọi là mạng lưới điện quốc gia, national grid. Okay, so now I think I will just fix the writing of my student here. His name is Trung. Số bài của Trung trước nha. Okay, first of all, this one is how many? 170 words, 170 từ nè. Okay, mở bài. Open it. The flow chart illustrates the daily operation of a plant which produces electricity by using energy from water. Cái flow chart này, cái biểu đồ flow chart này nó diễn tả nên cái gọi là cái sự daily operation. Daily operation là cái sự vận hành hàng ngày của một cái trạm, một cái nhà máy mà nó sản xuất ra điện bằng việc sử dụng năng lượng từ nước. Well, thực sự đây là một cái opening khá ổn đấy, tại vì nó bao gồm rất là nhiều ý mà cần thiết của cái bài này. So I think it's a quite okay opening, very good actually. Now, from overall what do you say? Nó cái overall nó chỉ đến cái chữ reservoir, upper reservoir đúng không Trung? Đúng rồi thầy ạ. Cái Right. buildings ở đây là đoạn sau rồi. Right. Okay, so overall there are 3 main areas of the station. Có 3 cái khu vực chính của cái trạm này. Cái high level reservoir which is collected by the dam. Cái hồ chứa mà ở mức cao mà nó được thu nhập, which is collected by the dam. Cái gì được collected em?
Nước. What is collected? Nước. Cái nước được collected chứ không phải là cái reservoir được collected nha. So it is the water that is collected, Water? not the reservoir. The high level reservoir Water. in which mà trong đó nước được thu nhập. In which water is collected. Cẩn thận về logic một xíu. In which water is collected by the dam. Vậy, cái thứ hai là the power station that contains the generator. Cái trạm điện mà nó chứa cái generator. Là những cái turbines. Ủa có một cái turbine hay mấy cái turbine này? How many turbines are there? Đấy người ta ghi là turbines có S thì. I'm sorry? Người ta ở trong hình có S. Right. So in the picture there's S, okay. Okay. Turbines and xong rồi đúng rồi dấu phẩy xong rồi chữ and là chính xác đó. Tại vì hai cái này vốn bản chất là nó không có liên quan đến nhau lắm. Cho nên là cái dấu phẩy xong and là chính xác đó. So basically it's correct here that he used comma and put and there. Because the two things that they talk about, the power stations and the low level reservoir, it's not too related. So if they want to mention three things like that, a comma and then n, it's suitable. Yeah. And the low level reservoir that receives water, lặp lại chữ water này. Có thể thay chữ nước bằng chữ dòng chảy. You can paraphrase water with the flow. That receive the flow coming from the flow, cái dòng chảy. That receives the flow coming down from the upper reservoir. Nó lặp lại chữ reservoir. Okay, it basically you repeat the word reservoir. I think. From the upper one được không thầy? Yeah. Đúng rồi, tại vì cái chỗ này là the low level reservoir là nói một lần là reservoir này. Thì là cái chỗ dưới này upper nó cũng phải là nó có liên quan với nhau cho nên nó sẽ là upper one. Okay. So basically here the low level reservoir, this one is in one idea. So it's all in one idea and you have reservoir here, so I can use one there to replace it. Để mà thay thế cho nó. Okay. Tức là cái phần nhìn chung này em nói ba cái khúc này nó có ba cái gì, rồi xong rồi nó làm cái nhiệm vụ gì, right? Okay, good enough. So basically he mentioned three main areas and then what they do, which is okay, which is good enough. Okay, during the day, trong ngày nè, during the day the bottom of the dam opens. Cái đáy của cái dam nó mở ra. Phải cho phép, đúng rồi, rất chính xác. Đằng sau dấu phẩy với bạn nè, allowing the water stored. Nè cái này là đúng ra chính xác phải là which is stored, đúng không em? Do cái nước mà được chứa, đúng không em? Cho phép cái nước mà được chứa ở trong cái high level reservoir để mà nó băng qua, đúng không các bạn? Cho phép cái nước mà được chứa thì là rút gọn và đề quan hệ thì là stored. So it's basically it is the contraction of the relative clause. Basically, instead of saying which is stored, he can say stored. So shorten it. Làm ngắn lại thôi. In the high level reservoir to pass through it. To reach the power station. Chấm. The flow of water will generate a pressure. Dòng chảy của nước sẽ tạo ra một cái áp lực mà nó có thể nó kích hoạt cái turbines mà nó có tiềm năng nó gọi là nó đảo chiều á, reversible turbines. Okay, good. The movement of these turbines, nó lặp lại chữ turbine này. Đúng rồi, cái cách viết của Trung đã học theo được cái cách viết hàn lâm hơn đó. Good. Tức là kiểu zigzag. Cái kết của câu trước nó sẽ là cái mở đầu của câu tiếp theo. Very good. Rất tốt, em học được rất là tốt cái kiểu đó. Okay, the movement of these turbines will, but how can we replace turbine now? Mình có thể thay thế cái turbine, cái mà xoay chuyển bằng rotating
part, những cái phần mà nó di chuyển, những cái phần mà nó xoay xoay, these rotating parts, để thay thế cho cái turbine chẳng hạn. Thay vì turbine thì em biết là cái đó nó sẽ di chuyển đúng không? Cho nên nó sẽ là rotating, nó sẽ quay quay vòng, nó quay vòng vòng nè. Suy ra nó sẽ là rotating parts, những phần mà quay vòng vòng. The movement of these rotating parts will operate the generator, nó sẽ vận hành cái generator mà được connected, mà được kết nối với cái mạng lưới điện quốc gia bởi những power lines. Connected to the national grid by power lines and generate electricity. Cái chữ generate nó bổ nghĩa cho cái danh từ nào em? Tức là khi mà những cái turbines này nó hoạt động thì nó sẽ kích hoạt Tức là cái cái này là cái generator. chủ ngữ đó. This is the subject, right? Yeah. Okay, Cái the câu này nó hơi movement. dài thật. Right. The movement là số ít nè. So it's singular. I see. Okay. This is singular, so this one must be generates. So it does two things. Operate the generator and then generate electricity. Là hai thứ rất tốt. Okay, very good. Okay, tức là nó làm hai hành động. Thứ nhất là nó operate cái generator, thứ nhì là nó tạo ra điện. Okay, very good. Okay, vậy là generate đây có S là đúng rồi. Okay, after passing through the turbines. Cái chỗ này nó xa cái lần cuối cùng xuất hiện của chiếc turbine cho nên có thể dùng chiếc turbine được. So basically here it's far away from the last occurrence of the word turbine. So I think I can keep it. I think you can keep it. Có thể giữ nguyên được. Sau khi trải qua cái turbines, nước đi vào cái low level reservoir. Thì cái chỗ này, cái chữ reservoir này nó cũng khá là xa với lại cái lần xuất hiện cuối cùng của chữ reservoir một lần nữa. Cho nên là mình có thể không cần phải thay thế nó, I think. So same thing, reservoir here is far away from the last occurrence of the word reservoir. So keep it. Ok, nói chung là cái cách mà em viết như này là khá ổn, I think. I think his first body paragraph is good enough. Good enough, I think. Okay, at night, the dam is closed. Ban đêm thì là cái dam nó sẽ bị đóng lại. And the turbines now act as a pump. Và cái turbine bây giờ nó đóng vai trò như là một cái bơm. Đúng rồi. Very good, tại vì nó bơm lên mà. Because it actually pumps the water up. You can see in the picture that it actually pumps the water up. Tại mấy bạn sẽ nhìn thấy cái hình đó. Cái đề bài nó có nói thực sự là cái turbine đó nó sẽ bơm cái nước cho đi lên mà. Nước đi lên thì phải được bơm. Water will be withdrawn. Nước sẽ được rút lại từ cái lower reservoir. Will be withdrawn from the lower reservoir. Cái từ withdraw này thường dùng cho rút tiền. Withdraw. Hoặc là rút quân trong quân đội á. Rút quân, withdraw. But water, I'm not so sure. Water will be withdrawn from the lower reservoir. Kiểu đưa nước lại trở lại. To withdraw water. Yeah, there you go. How to withdraw water, yeah. Okay, good enough. Cái chữ withdraw này phù hợp. Okay, I think it's good enough. The dam is close enough. Okay, water will be withdrawn from the lower reservoir to the partways between hydro tank and power station for storage for the next working day. Tức là làm sao? Nước sẽ được rút ra từ cái hồ chứa thấp hơn đến với lại cái pathway, cái đường nước mà giữa cái thùng chứa cao hơn, between the hydro tank, nha. Tại vì nó quan trọng, em phải xác định. Because the hydro tank is basically important, so you have to have the definite article D. Phải có mạo từ xác định the đó nha, tại vì cái tank này nó quan trọng. Between the hydro tank and the power station. Và cái power station để mà chứa cho một cái ngày vận hành tiếp theo for the next working day. Thì thực sự mà nói là cái đoạn nó hơi bị ngắn quá so với đoạn ở trên. This is 40 and this one is 78. Thì well, nhưng mà nói chung lại thì cả cái bài thì cái cấu trúc nó ổn. I think the whole essay, the structure looks fine.
và em sử dụng cái dạng câu mệnh đề quan hệ cũng khá nhiều. You use relative clause a lot, and the structure of your essay looks fine. So I would give it maybe probably 6.0 or maybe 6.5. Okay, mình nghĩ có thể được 6 chấm hoặc 6.5 đấy, I think. Nhưng mình tránh cái chuyện lập từ thôi. Bây giờ nói chung là học cái chuyện tránh những sự lập từ các thứ thì lần sẽ ổn hơn. So and he should try to avoid the repetition of words, and it can reach a better grade, I think. Và nói chung là cái cách sử dụng từ nối của bạn Trung khá là ổn đấy. Sau khi trải qua được cái turbine này, so the way he used the linking devices, the linking words are quite natural, nó khá là tự nhiên. Đó, bạn đã học được cái cách đó rồi đó. It sounds natural. It sounds a bit more natural now, but could have been improved. May mà có thể được cải thiện thêm. Okay. Yes. Nào, rồi bây giờ đến lượt bài của Đức nè. Okay, Mr. Đức, your turn. And this is 156. Xích xoát luôn. Very close to the lower limit. Okay, now, opening. The system, okay, wait a moment. The system that produces electric power in hydroelectric power stations is demonstrated in the sketch. Cái hệ thống mà nó sản xuất ra năng lượng điện ở những trạm, số nhiều này, ở những trạm điện, thủy điện thì được biểu đạt trong cái hình vẽ. It's demonstrated in the sketch. In the sketch hay là on the sketch đó. It's demonstrated on the sketch, in the sketch. On or in? On. It's demonstrated on the sketch. Or on the diagram or in the diagram các bạn. On the diagram. On the diagram, yes. So this one, on the sketch or in the sketch. Nhưng mà on nó không chịu, nó là in the sketch mới đúng. Very good. It's demonstrated in the picture, in the diagram, in the sketch. Oh yeah, in the sketch. Okay. Nhưng mà chỗ này em xài số nhiều hydroelectric power stations. Well, thật sự Thành nghĩ là nên là để số ít đi, nó tốt hơn. I think it's better to write it in singular form. Trong một cái hydroelectric power station, in a hydroelectric power station, it's demonstrated in the sketch. Overall, okay, phần overall nè. There are two main. Nếu em bỏ cái con chuột cho khác đi, can you? Sorry thầy. Right, okay, no problem. Overall, there are two main pathways inside this procedure. Nhìn chung có hai cái con đường chính ở bên trong cái quy trình này. Một cái là từ cái upstream, one from the upstream to the factory. Một cái là từ cái dòng chảy trên đến với lại nhà máy, và một cái khác thì là một cái mà mang tính đảo ngược lại. Another is a reversing one. Rất tốt. Thực sự cách tiếp cận của Đức là khác với lại của bạn Trung. So the approach that he takes here is a bit different from Trung. Trung thì miêu tả là có 3 cái thành phần chính trong cái biểu đồ này, 3 parts. Còn Đức thì là nói là nó có 2 con đường chính. Thật sự là cách tiếp cận này cũng ổn, không có vấn đề gì cả. I think there's no problem with this one. Both approaches is actually fine. So Đức approaches is that he said there are two main pathways. One is going up, one is going down. And Mr. Trung said that basically there are three main areas of the station. High-level reservoir, power station, and the low-level reservoir. And I think both approaches are fine. Mình nghĩ cái hai cách tiếp cận này đều ổn cả. Okay, this mechanism is separated by the day and the time. What? Cái cơ chế này được tách ra bởi cái ngày và thời gian là sao em? Ngày và đêm. By the day and night. By the day and night. Chia thời gian ấy, separate by the time rồi between the day and night. Time of the day. Nên ghi là time of the day, I think. By the time of the day. By the time of the day, I think.
Cái cơ chế này được tách ra bởi cái thời gian của ngày. Okay, very good. Firstly, in the morning, the current flows to, cái dòng chảy nó flow downstream, nó không flow to nha. Flow downstream, the current flows downstream, where, nơi mà có một cái turbine. Where there is a turbine, nghe nó không tự nhiên lắm. It doesn't sound very natural when they say where there is a turbine. The current flow downstream, nơi mà có hiện hữu một cái turbine, where a turbine is located, nơi mà một cái turbine nó được xác định ở chỗ đó, where a turbine is located and ready to generate electricity, nghe ổn hơn. Nè, trong đầu tiên ở buổi sáng, cái dòng chảy nó chảy xuống downstream là xuống chiều, đi xuống, nơi mà một cái turbine nó được xác định vị trí ở đó và sẵn sàng để tạo ra điện. Where a turbine is located and ready to generate electricity. Ok, nghe nó ổn hơn, nó nghe nó thuận miệng, nó thuận hơn như nào. Yeah. So it sounds a bit more natural that way. Okay, then sau đó nè, to manage the movement more accurately, để mà manage, để mà kiểm soát cái sự di chuyển đó một cách chính xác hơn, phải. Nó thực sự cách viết này khá ổn đấy. To manage the movement more accurately thì sao? Những người engineer, những người kỹ sư đã xây dựng một cái dam nhỏ trước nó, một cái dam nhỏ trước đó, has built a small dam in front of it to control the strength. Để kiểm soát cái sức mạnh của cái gì mới được chứ. To control the strength of what? The strength of the flow. Tại flow em ghi dùng rồi nên em nghĩ từ nào khác được. The current strength. The current strength là cái sức mạnh của cái dòng chảy. The current strength. The current strength có phải S không ta? Is it? Không, I don't think. current không phải người đâu. Yeah, exactly. It's not human. So you don't have the apostrophe S, không có phải S nữa. The engineer has built a small dam in front of it to control the current strength. Chấm after the water through a turbine là không được nè. Sau khi cái nước làm sao? After the water has gone through the turbine. Sau khi mà nước đã đi qua cái turbine. After the water has gone through a turbine. Mà dùng chữ to go nó hơi bị kém ha. Has passed through a turbine. Has passed through a turbine sounds a bit better. Nó phải có động từ nha. Tại vì chỗ này nó có cái through nè, tính giới từ nè. Thì cái này chủ ngữ là the water nè, nó thiếu mất động từ. So basically there's no verb here and I have to put in there has passed through a turbine. After the water has passed through a turbine, it will it is kept. Nói chung là nó là một quá trình không có mốc thời gian thì là mình cứ nên dùng hiện tại, các thì hiện tại đó nha. So basically if there's no reference of time in this test, you should use just present tenses, like including present simple, present perfect, but not present continuous. Tại sao là không có cái present continuous? Tại vì cái hiện tại tiếp diễn đó, nó sẽ làm cho cái câu văn nó trở nên không có được gọi là chín chắn á, không có được formal cho lắm. Cho nên cứ dùng hiện tại đơn và cái hiện tại hoàn thành nha các bạn. Nếu mà không có cái mốc thời gian nào. After the water has passed through a turbine, it is kept inside or storage. Sau khi nước đã trải qua cái turbine, nó được giữ bên trong để mà storage, để mà được lưu trữ á. Kept inside for storage. Kept inside cái gì mới được chứ? Kept inside what? The storage. Kept inside cái phần low level reservoir right? Kept Yeah. inside what? Yeah, kept inside the lower level storage.
The lower level, mình dùng chữ reservoir lại. Reservoir for storage, để cho nó được giữ trong cái low level reservoir để mà được storage, để mà được store, để mà được chứa trong nó for storage. Ok, bây giờ coi lại nguyên cái đoạn này. Đầu tiên ở cái buổi sáng thì là cái dòng chảy nó đi xuống, được cái dòng này nó chảy xuống nơi mà một cái turbine được xác định vị trí đó và nó sẵn sàng để mà tạo ra điện. Chấm. Sau đó để mà manage, để mà có thể kiểm soát cái dòng chảy, cái sự di chuyển một cách chính xác hơn, những kỹ sư đã xây dựng một cái đập nhỏ đằng trước đó, đằng trước cái turbine, đúng không em? Đó là cái turbine. It here stand for turbine, right? Yes. Để mà control, để mà điều khiển cái dòng chảy, cái sức mạnh của dòng chảy. Sau khi nước đã chảy qua cái turbine rồi, nó được giữ bên trong cái low level reservoir để storage. Okay, good. It sounds like a correct and adequate description. Nó nghe có vẻ như một cái sự mô tả khá là đầy đủ. Secondly, in the night hay at night? At night. At night. Thứ hai là ở ban đêm. Water from the tank. What tank? What kind of tank? Hồ chứa from the tank. Well, để em ghi chữ tank ở đây có thể hiểu lầm là tank nào. Tank có nhiều nghĩa lắm nha em. So tank has many meanings, and if you write the first sentence and you use a different word compared to reservoir here in the last paragraph, it could produce confusion. Tại vì cái câu đầu tiên, câu mở đoạn á, mà em dùng em đã paraphrase tất cả mọi thứ luôn, thì nó có thể gây ra cái sự hiểu lầm nha. Yeah. Lại không biết cái tank là thằng nào so với lại cái đoạn trước đó. Tại vì cái người đọc á, người ta sẽ hiểu là ủa, đang nói cái thằng nào vậy? Tại vì em xuống dòng, em qua đoạn khác rồi, nó qua ý khác rồi. Cho nên chỗ này phải cẩn thận. Water from the low level. Ủa, cái này nó là low level hay lower level? It's low level, right? Yes. From the low level, hồ chứa. From the low level. You can say low level reservoir again, because this is a first sentence. Có thể dùng cái chữ low level tại vì cái đây là cái câu đầu tiên của cái đoạn mới mà. Because it's the first sentence of a new paragraph. Will be pumped upwards. Nó sẽ được bơm lên. Upward to the upper stream. Bơm lên cái dòng chảy trên hay là sao? Bơm lên cái dòng chảy trên là sao? Bơm nó phải bơm lên cái nơi mà, một cái nơi chứ, đúng không anh? It has to be pumped to a place, right? Yes. It has to will be pumped upward to the upper gì các bạn? Sorry. Upper parts, những cái phần mà bên trên, to upper parts. It has to be pumped toward a place, right? So upper parts của cái bộ máy này. Cái bộ máy của cỗ máy này nó sẽ được bơm lên cái phần bên trên của cỗ máy này. Tức là cỗ máy này, tức là ý là nó muốn nói là cái nguyên có một cái quá trình này á, of the apparatus. Cái sự vận hành này nó được thực hiện bởi một cái pump, bởi một cái bơm. Ủa, nhưng nó có nói về cái pump đâu, nó nói về cái turbine mà em. Nó nói về cái turbine đóng vai trò như cái pump, chứ không phải là một cái pump thực sự nha. Cho nên cẩn thận. So basically, it has there's a turbine that rotate backwards and it acts like a pump. So you cannot say that it is a pump in there. It just only acts like a pump. Nó không phải là một cái pump ở đó, nó chỉ có đóng vai trò như một cái pump thôi, như một cái bơm thôi. Its operation is conducted by the reversible turbine. By the reversible turbine.
phải mà nó đóng vai trò như which acts as a pump, mà đóng vai trò như một cái pump. Tại sao là thầy lại dùng cái mệnh đề, dùng cái gọi là dùng cái mệnh đề which, dùng cái relative clause mà là không xác định đây các bạn. Tại sao lại dùng là indefinite relative clause ở đây các bạn? Tại sao lại dùng mệnh đề quan hệ không xác định ở đây? Tại vì cái chuyện mà which act like a pump nó chỉ cung cấp cái thông tin phụ thêm mà thôi, nó không quá quan trọng bằng cái chuyện mà bên đằng trước đó mình đã nói. Okay. So basically I use a relative clause with a comma here. Basically it's a indefinite relative clause because the information here is only an extra thing compared to the one I said before. Okay. Rồi dấu chấm nè. Before the water comes back where it started. Trước khi nước quay trở về nơi mà nó bắt đầu, nó cần phải trải qua một cái gate ở bên dưới cái dam. Dam là không có t nha. Before the water comes back. Thay vì nó là comes back mà nhiều chữ nào hay hơn các bạn? Quay lại thì return. Before the water returns to nha. Where it started. Quay về nơi mà nó đã bắt đầu. Thì cái chuyện mà nơi mà nó bắt đầu á, cái chuyện mà nó bắt đầu nó là quá khứ của cái chuyện mà nó return, cho nên là nó sẽ là có thể quá khứ được. I think this one it's in past tense, past simple, because the word started, the action started actually happens before the action returns. So here we can use past simple. Before the water returns to where it started, it needs to pass through, nó phải băng qua một cái cửa bên dưới cái dam. Xong rồi chấm. This gate is, lặp lại cái chữ gate ha. A gate under a dam. This opening, you can say this, mình không cần phải ghi lại quay lại chữ gate nữa. You can just omit it. This here stand for the gate. Cái chữ this này nó liên quan tới the gate rồi, các bạn không cần phải lặp lại chữ gate đâu. This is open during the daytime and closes. This is open hoặc là opens cũng được. Nó được mở hoặc là nó mở trong ngày và đóng khi mà the sun is down, khi mà mặt trời đi xuống. Nghe nó sao sao á, when the sun is down. During the daytime and closes in nighttime. Trong ngày, trong thời gian ban ngày, và nó đóng lại ở thời ban đêm in nighttime, and closes in nighttime. At nighttime chứ, sorry. And closes at nighttime is better. Tại vì nó nghe nó tự nhiên hơn. Thay vì là ghi là khi mà mặt trời đi xuống, nó nghe như tiểu thuyết vậy đó. You know. Well, basically, you have to be careful with the word you're using. It should not pass, the task one writing should not sounds like a novel, okay? It has to be correct. The sentence must be logical. It should never sound like a novel, okay? Remember that, please. Không bao giờ nên nghe như tiểu thuyết nha. And closes at night time. Okay, anything else? Okay, that's it, I think. Rồi, cái đoạn thứ hai bạn nói là cái gì nè? So the second paragraph, okay, so he talks about like the flow, the movement of water backwards. I see. Bạn nói về cái sự di chuyển quay lại của nước nè. Okay. Ok, nói chung là cách viết của Đức có theo sau cái chuyện mà zigzag á, cái kiểu mà cái kết của cái câu trước nó sẽ là cái đầu của câu sau. Good. So basically he follows zigzag patterns in which something ends, the endings of the previous sentence will become the beginning of the new sentence, which is good. Ok, nói chung là có cải thiện đấy. Nhưng mà cái logic
cái logic nên chú ý về cái logic của cái ngôn ngữ nha các bạn. You have to be careful with the logic here. Okay. I think maybe nó vẫn còn, nói chung là cách viết của em nó vẫn còn thiếu logic một chút xíu, cho đó cho nên nó có thể ảnh hưởng đến cái ban điểm á. Nó chưa có thực sự rõ ràng, clear về cái logic, cho nên có thể là làm cho người đọc bị hiểu lầm đấy. Đó là lý do tại sao em có thể bị 5.5 thôi, không được 6 á. Yeah. So basically, Mr. Đức need to be careful with the logic in his essay, because if an essay has some illogical parts, it could confuse the reader, and that is the difference between 5.5 and a 6, band 6. Okay. Now I will go to the essay of Miss Quỳnh Như. Miss Như, okay. And this one is 183, 183 chữ nè. Coi chừng thiếu dấu chấm mà. Be careful. You need a period, okay? You need periods here. Okay, in general, cái phần này general kết thúc ở đây phải không ta? Right. Yeah. Right, and firstly, okay, it ends here. Okay, good. Right. Okay, the process of electricity production in a hydroelectric power station is demonstrated on the diagram. On the in that is that in demonstrated on the diagram. I think it's okay too. On the diagram, hay là in the diagram. Let's just check it. I think both are fine. Thực sự mà nói là cái giới từ on hay in, I think in this case it's fine. It's demonstrated on the diagram. Cái quá trình mà sản xuất điện nè, đó đó như sử dụng cái cụm danh từ nè, very good. Electricity production nè, nói chung là tạo thành từ ngữ của Như khá là ổn, cụm danh từ. So basically she was using a compound noun, and which is effective enough and correct. Electricity production, trong một cái trạm thủy điện này, in a electric power station. Mà nói chung là chỗ này vẫn chưa có paraphrase. So this one haven't been paraphrased effectively. You can say electric power plant. Nó thay bằng chữ plant chẳng hạn. It's demonstrated on the diagram. Okay. Thay vì chữ diagram giống trong đề bài thì mình dùng cái gì các bạn? You can say on the sketch, or on the picture, or on the drawing, on the drawing. But diagram, it's just basically you bring the same word, diagram here. Nói chung là bạn nên thay đổi chữ diagram một chút xíu, tại vì diagram y chang đề bài nè. Diagram, so on the sketch, I think. Or I think in the sketch. Demonstrated in the sketch or drawing. Or I think picture is okay too. Trong cái hình. In the sketch, drawing a picture. Nhìn chung cái nguyên lý hoạt động, wow, ghê quá. The operating principle, nguyên lý hoạt động của những cái trạm thủy điện này thì được dựa vào cái dòng chảy nước để mà vận hành cái turbines để mà cung cấp điện. Đó, câu này rất là hay. This sentence is actually quite good because why? First thing, she used a lot of compound nouns. Đầu tiên là cái câu này hay tại vì bạn Như sử dụng những cái danh từ ghép khá là ổn. Và thứ nhì là cấu trúc phức nè, cấu trúc phức tạp nè, được dựa vào nè, cấu trúc mà passive voice nè, cấu trúc mà bị động nè. Về cái dòng chảy nước, được dựa vào về dòng chảy nước để mà vận hành turbine, để mà đó, cấu trúc mà nhiều to đằng sau nè, cấu trúc mà có thêm những cái động từ khác nè, để mà generate electricity. Nói chung cấu trúc này nó hiệu quả. I think it's effective enough to operate the turbine to generate electricity. Eventually, cuối cùng thì cái nguồn năng lượng này cũng được đặt vào cái lưới điện quốc gia. Eventually the source of energy is thôi, không cần phải was, tại vì đây là đang nói về quá trình, nó chỉ là thì hiện tại đơn thôi nhé.
So when talk about process, don't use past tense much, okay? It's put into the national grid. Nói chung là nhìn chung cái nguyên lý vận hành của cái trạm thủy điện này được dựa vào cái dòng chảy của nước để vận hành cái turbine để mà tạo ra điện. Cuối cùng thì cái nguồn năng lượng này được đặt vào cái mạng lưới điện quốc gia. Cũng có thể, you can say that. Đó. Okay, this is a good general. Cái phần overall này cũng khá ổn. Okay, đoạn 1 thân bài nè. Firstly, during the daytime hay during the daytime? I think during daytime or the daytime is fine. The water from the high-level reservoir flows through the dam, which is open on the day. Open on the day, okay, which is open on the day. Next, the downward flow of water, sau đó là cái dòng chảy đi xuống của nước rất tốt. Đó, cái cụm này rất tốt. Now phrase này rất tốt nè, cụm danh từ này rất tốt nè. The downward flows of water enter the reversible turbine, nó thâm nhập vào cái turbine mà có thể đảo chiều này để vận hành cái generator để sản sinh ra điện. Nói chung là cách viết của Như khá là trưởng thành, khá là mature. Yes, I like it. Her way of writing is quite mature. I like it, I think. In the end, cuối cùng thì in the end, the whole of the water, nguyên cả một cái nước. Nó nghe kỳ kỳ sao á? The whole of the water, you know? Nguyên cả một cái nước. What? The whole of the water. In the end. Thế là toàn bộ nước. Ok, nhưng mà the whole cái gì? Ok, toàn bộ nước. In the end, the total amount of water. Lượng nước không đếm được nha, cho nên amount of water. Yeah. The total amount of water. It sounds better, okay? The total amount of water, không có đờn. The total amount of water is kept at the low level reservoir until nighttime, until the night, hoặc là until the night cũng được. Ủa, cho đến ban đêm, until the night tức là cho đến ban đêm có chuyện xảy ra hả? Tức là sẽ có chuyện gì đó xảy ra ban đêm nè. Until the night hay là until the next day? Until the night, tại vì ban đêm thì nó sẽ đảo cái chiều lại. Right. Tức là ban đêm nó đảo chiều đúng không? Yes. Yes. Okay, so until the night fine. At low level reservoir until the night. I see. Nhưng mà tại sao in the end này nó chưa kết thúc mà? Nói chung là em chỉ nêu một cái đường chảy nó thôi, nó chưa kết thúc đâu. Nó chỉ kết thúc ở khi mà nó quay lại cái chỗ mà high level reservoir thôi. Cho nên chỗ này thì nghĩ là nên thay đổi bằng một cái linking device, một cái cách nối khác. I think as a result. Như một hệ quả, kết quả là cái tổng lượng nước. Basically, because here it's not the end yet. It only ends when the water comes back to the high level reservoir. So basically, I have to change in the end here with as a result, I think. Tại vì sao là as a result? Tại vì cái chuyện này á, cái chuyện mà bị giữ lại ở trong cái reservoir cho đến lúc ban đêm á, nó là một cái hệ quả của chuyện mà nước nó thâm nhập vào cái reversible turbine, đúng không các bạn? Cái turbine thì sau đó nó mới dẫn một kết quả là cái tổng lượng nước này được giữ lại cái low level reservoir. Cho nên mình có thể nói theo quan hệ nhân quả như vậy cũng được. So basically we can use a cause and effect kind of saying like this. Because the water entered the reversible turbines, that will lead to the fact that it will be kept in a low level reservoir. So it's a cause and effect. Quan hệ nhân quả. Well, that's the result. Okay, secondly,
It is an inverse in the flow of water. Ủa là sao? Có một cái sự đảo chiều, ý em là vậy không? Dạ, đúng rồi. Có một cái gì đó, có một cái gì tồn tại, một cái gì đó, phải là there is. Chứ phải it is. Nhớ không? There is. There is, so that it exists. So it exists something. You have to say there is. There is an inverse in the flow of water at night time. Có một cái sự đảo chiều trong cái dòng chảy của nước ở ban đêm. There is an inverse in the flow of water at night time. Chấm. Không, mình nói là the water from the low level reservoir. Thay vì ghi dùng chữ nước, mình phải dùng chữ chất lỏng, the liquid, hoặc là the flow, nhưng mà dùng chữ the flow bên trên rồi. So instead of the flow and the water, I can say, I think I can use the liquid. Chất lỏng. The liquid from the low level reservoir is pumped back. Thì nó được cái chất lỏng từ cái low level reservoir nó được bơm lên lại với lại cái higher ones, đúng rồi nè. Như bỏ cái con chuột ra cho nó dùm thầy, cho nó bị cái dòng chữ. Yeah. Thank you. To the high level one by the reversible turbines. Cái chất lỏng từ cái low level reservoir được bơm lên lại cái mà mức độ cao hơn. Cái mức độ cao hơn bởi cái turbines mà đảo chiều. Chấm. Nhưng mà cái câu này làm sao nó lại quá ngắn, với lại nó có cần thiết không? Em nghĩ là không cần thiết, tại vì It's not contact necessary, into... right? This sentence is not necessary, so just leave it. Okay, one of the turbine. After that, the closure of the dam. At night, store water in at night. Cái câu này có vấn đề nè. Sau đó, cái sự đóng của cái dam ở ban đêm, nó chứa nước ở trong cái vị trí cao để được sử dụng lại ở cái ngày tiếp theo. Cái sự đóng của cái dam nó có chứa nước không? Hay là cái dam nó chứa nước? Cái dam nó chứa nước. Cẩn thận, logic nha. The closure of the dam store water or the dam store water? It's the dam that store water, right? Cẩn thận cái logic nha các bạn. Tại vì cái chỗ này có thể gây hiểu lầm nè. It could cause confusion here. You can say the closure of the dam at night results in, dẫn đến gì? Dẫn đến gì nè? Rồi result in water being stored, dẫn đến cái nước được chứa ở một cái vị trí cao để được tái sử dụng lại ở cái ngày tiếp theo. Nè, sự đóng của cái dam ở ban đêm nó dẫn tới cái nước được chứa ở trong một cái vị trí cao như vậy để được tái sử dụng cho cái ngày tiếp theo. So basically, the closure of the dam will lead to or result in the water being kept there at a high position to be reused on the next day. Okay. Moreover, sao ta có chữ T viết hoa vậy? Moreover, thêm vào đó cái điện của cái generator. Nói chung là cái điện được tạo ra từ cái generator mới đúng. The electricity made by the generator. What? Made by the generator, cái điện được tạo ra từ cái generator thì được phân phối throughout the power lines, xuyên suốt những cái đường điện, những cái đường dây điện. That finally enters that finally mà nó cuối cùng nó làm sao? Enters. Nó cuối cùng nó tham gia vào, tại vì cái electricity là số ít nè, so electricity is basically singular. So is and then enters with s. Nó số ít mà cho nên là is là với enters có s này. Mà cuối cùng nó tham gia vào cái mạng lưới điện quốc gia để mà đạt được cái nhu cầu của con người. Thật sự cái phần này cần thiết không? Để đạt được nhu cầu con người cần thiết không? Mình đâu có biết được là liệu nó có đạt được cái nhu cầu của dân chúng không? You never know if it's actually do that, right? So this is not necessary. Okay.
Let's count again. This is 180, 180 này là đủ rồi đó. Nói chung là cái bài task 1 mấy bạn phải biết đầy đủ các ý nhưng mà không thừa không thiếu nha, và cũng không dư thừa một cái ý nào cả. Cái này nó phải chính xác. It has to be accurate. Thầy nghĩ là có thể là cách viết này có thể là 6 hoặc là 6,5. Could be maybe 6 or 6.5, I think. Okay, now right. Bây giờ chúng ta sẽ qua bài của Hân. Biết Hân đâu rồi ta? Hân có trong cuộc gọi em ta? Is he in the call? Let me check. No, he's not in the call. And Mr. Hoàng Anh is having a problem with connecting to audio. Never mind. I'm just gonna go on because we have a video to make. Chúng ta có video để làm mà, cho nên cứ tiếp tục thôi. Nào, Hân nè, làm bài của Hân nè. How electricity is generated in a hydroelectric power plantation là không được này. Mấy bạn bỏ cái con chuột ra đi các bạn, bỏ con chuột ra đi, bỏ con chuột ra. Rồi mấy bạn để con chuột đó nó bị che mất cái chữ. Right. Okay. How electricity is generated in a hydroelectric power plantation. Plantation là không đúng rồi đó. Plantation là đồn điền nha, nó chỉ áp dụng với lại cây cối thôi. Đồn điền cao su hoặc là đồn điền gì đó, chứ nó không áp dụng với lại một cái nhà máy sản xuất điện như thế này. So basically, plantation does not go well with hydroelectric power thing. So it has to be plant. Cẩn thận, cái từ plantation không đúng nha, nó là đồn điền thôi. Còn plant là nhà máy. Cái cách mà điện được tạo ra ở một cái nhà máy điện, thủy điện, thì được trình bày lên ở trong cái hình. Is illustrated in the picture. Chấm. Những sản phẩm từ cái quá trình này nó sẽ cống hiến cho cái mạng lưới điện quốc gia. Ủa, một sản phẩm nó là điện thôi, cho nên là the product là được rồi. So there's only one product here, which is the electricity. So I think it should not be plural. Không nên là plural ở đây. Well, tức là ý bạn nó là the product để thay thế cho cái điện á. Đó trước nè. So basically the product here stands for electricity. So this is an effective paraphrasing. Cho nên đây là một cái chuyện mà paraphrase khá là hiệu quả. Một cái chuyện mà viết dùng từ đồng nghĩa khá là hiệu quả. Ủa nhưng mà cái phần kia của bạn đâu người ta? Phần nào? Overall. Cái phần overall á, thiếu mất phần overall của Hân nè. Mà cái bài này có bài 131 à. So this essay only 131 words. Ok, thôi để viết dùm cho cái đoạn overall luôn đi. So I would give an overall part. In sum, nhìn chung lại. Mình có thể viết cái phần overall này dựa vào những cái mà bạn vừa mới ghi nha. Dựa vào những hai cái đoạn thân bài của bạn. So I think I can write for him the overall based on the two paragraphs of the body. Okay. During daytime nè, trong ban ngày nè, the high level reservoir of the dam, của cái dam hả? Có thể là bạn tính luôn cái dam là cái đập là tính luôn cái này luôn đó. Cái hồ chứa mức độ cao của cái đập. So maybe he count in the dam is a whole thing here, I think. Tính luôn là nó nguyên một cái đống này luôn là cái dam này. Well, opens for water flow into reversible turbine at the power station through an open intake. Sorry. Ở ban ngày, cái hồ chứa mà mức độ cao này high level phải có dấu gạch nha, tại vì nó là tính từ kép. High level reservoir of the dam opens, nó mở ra để cho cái dòng chảy của nước vào cái turbines mà đảo chiều ở cái power station, ở cái trạm điện, thông qua một cái gọi là cái chỗ nước đi vào á. So this is called intake. Đó cái phần mà
trên cái bài biểu đồ nó ghi chữ intake nè, day open và night close nè, tức là bạn coi cái chỗ đó là một cái nơi luôn á. So basically he considered intake here as a place, and he wrote here through an open intake. Bạn ghi vào đây là thông qua một cái phần mà cái chỗ đi vào mà mở á. Through an open intake. Đúng rồi. Thực sự cũng không sai, nó không hề sai nha. It's not wrong. Nhưng mà chỗ này dùng số nhiều turbine thì không thích lắm. Tại vì thực sự trong cái hình có một cái turbine thôi. Nhưng mà well, trong cái bài nó lại ghi là turbine có S nè, cho nên chỗ này là I think it's fine. Nên chỗ này mình nghĩ là vẫn ổn, turbine có S ok. These machines, những cỗ máy này sẽ có được cái vai trò vận hành cái generator của cái chuyện mà sản xuất ra điện. This machine will have the role of operating a generator of electricity productivity. Mặc dù cái câu này nghe có vẻ khá là hàn lâm, nhưng mà nó gây ra sự hiểu lầm, nó gây ra sự confusion, sự rối á. Những cái máy này sẽ có cái vai trò của cái sự vận hành cái máy phát điện, của cái tính sản xuất điện. Nó nghe nó sao sao đúng không các bạn? The role of operating generator. The role of operating the generator. Nó sẽ có vai trò là vận hành cái máy phát điện. For cho cái chuyện mà electricity production thì nghe ổn hơn. We have the role of operating the generator for electricity productions. Những cỗ máy này sẽ có thực sự là dùng cái will này cũng không nên lắm. Tại vì nó chỉ là cái quá trình thôi, không nên dùng cận thị tương lai đây. Should not use will here because, you know, obviously it's a process. You should use present simple or present perfect in here. These machines have the role of the break. Những cỗ máy này nó có cái vai trò vận hành cái generator cho cái chuyện mà sản xuất điện. Còn cái productivity hồi nãy là sức sản xuất nha, nó khác nha. Productivity is a different thing compared to production, okay? Electricity after being generated, then blend. Điện sau khi, nhưng mà lặp lại chữ electricity nè. Cho nên là mình có thay bằng chữ power. Power after being generated. Điện sau khi được tạo ra, sau đó blended, hay là điện sau được tạo ra, nó blended các bạn. Cái chữ đen này là không cần thiết nè, mà nó thấy gây hiểu lầm. Power after being generated, điện sau khi được tạo ra, nó blended. Nó blend thôi chứ không cần. Ủa blend là giống như trộn lẫn đó hả? Trộn lẫn điện, người ta không nói trộn lẫn điện, you know, we don't say blend electricity. Chúng ta nói là phân phối điện. Hoặc là hòa vào mạng lưới điện quốc gia. We say it's, we don't say blend power, I think. Power after being generated is distributed, được phân phối. This is distributed into the national cái gì? Power grid. Into the national grid, mạng lưới quốc gia. Thì được phân phối vào cái mạng lưới quốc gia. It's distributed into the power grid. Trong khi while water will be pumped. Water is pumped được rồi. While water is pumped. Nó thật sự là nó cũng chẳng có được bơm đâu. Nó chỉ đi vào cái chỗ đó thôi. While water. Nè, cái chỗ này nó chỉ nói là ban ngày thì là nó vận hành cái operator. Ban đêm thì là cái turbine này nó pump nước lên cái high level reservoir. Nhưng mà nó không có nói về cái chuyện mà cái nước nó đi vào low level reservoir bằng việc được bơm, đúng không các bạn? Yeah. Đâu có nói là vậy đâu. It doesn't say that the water is pumped to the low level reservoir. No, it doesn't. So I think
It doesn't say that it's pumped to low-level reservoir, so I think here, to be correct, while water moves, nó di chuyển là được rồi. While water moves to low-level reservoir. And waiting for nightfall, và chờ màn đêm rơi xuống. What? Chờ màn đêm rơi xuống. What? Waiting for nightfall sounds like novel. Nghe vẫn giống tiểu thuyết chỗ này nè. Nó phải chính xác. Power after being generated is distributed into the national grid while water moves to lower level reservoirs. And không cần cái khúc này nữa. So we don't need the last part anyway. While water moves to low level reservoir. Để chứa for storage. When night times. Người ta không nói là when night time, người ta nói during night time. Khi thời gian ban đêm. Hay là trong thời gian ban đêm. Người ta sẽ không bao giờ nói là when night time cả. Nó là during night time. We say during night time. Water store, những cái nước mà chứa ở một cái low level reservoir này, nó sẽ được transfer, nó sẽ được chuyển giao quay lại với lại cái the higher, to the higher ones, nên có là one ở đây, to the higher one via the same route, thông qua một cái con đường y như vậy, the same routes, via the, thay vì ghi xem là một cái từ ca kém 3 điểm thì là mình nên dùng cái chữ là identical. Đó, cái từ này có nghĩa là giống nhau, giống hệt nhau, via the identical routes, or via the identical or similar routes. You can say similar. Thay vì ghi the same, rồi the same cái từ kém 3 lắm luôn, kém 3 điểm lắm luôn. To the higher ones by the similar identical routes by turbines. Nè, trong cái câu này nè. Trong thời ban đêm, nước được chứa ở một cái low level reservoir, nó sẽ được di chuyển quay lại cái mà cao hơn, tức là cái high level reservoir đó, thông qua một cái con đường giống như vậy bằng cái turbines. Mình chưa có nói về cái chuyện cái turbine này reversible right các bạn. Bên trên nói rồi nè, reversible turbine. Cho nên cái chỗ này cái turbine này có thể không cần chữ reversible nữa. I think turbines here you no longer need to write reversible turbines. Because over here he said reversible turbine already. Rồi, chấm chấm. The intake close at night. Nhưng mà cái câu này là cái phần intake nó đóng lại ở ban đêm để mà nó capture đủ nước cho cái dam, để mà nó giữ đủ nước cho cái dam. Một lần nữa cái chỗ này có thể ghi là cái phần intake này nó đóng, nó trực tiếp nó đóng luôn, hoặc là có thể là nó bị đóng. It's closed at night. Nó có thể là ghi là nó bị đóng hoặc là nó đóng. The intake is closed at night or closes at night to capture enough water for the dam. Để mà nó có thể nó giữ được đủ lượng nước cho cái dam. Rồi dấu chấm ở and nè, dấu chấm rồi and nè. Cái khúc này không nên thế nào. Không có chấm rồi and nha các bạn, cũng không có chấm vào but nha. And a new cycle will start again to produce electricity during all night and day. Thực sự là cái khúc này, cái bài này á, chỉ dừng ở chỗ dam là đủ rồi. I think his essay can just end here at the word dam. Capture enough water for the dam. Cũng có thể là mình thêm ý này cũng được. Therefore, vì lẽ đó, đó quan hệ nhân quả nè. Vì lẽ đó. Vì cái lẽ mà cái intake nó chứa được nước ở trên high level reservoir này, thì vì lẽ đó, therefore, một cái chu trình mới nó sẽ bắt đầu một lần nữa để sản sinh điện during
During the next day đi. Cho cái ngày tiếp theo, during the next day. We'll start again to produce electricity during the next day. Nhưng mà cái chuyện mà ghi là we'll start again nó nghe như Văn nói vậy đó. Cho nên là sẽ ghi sao, không có dùng will như này. Therefore, a new cycle starts again. To produce electricity during the next day. Đó, nó phải chính xác dùng thì hiện tại đơn để mà miêu tả một cái process như thế này. Ok, một cái new cycle nó starts again, nó bắt đầu lại để mà nó sản sinh điện thông qua cho cái ngày tiếp theo during the next day. Thì khúc này có thể là kết thúc ở đây được rồi. I think it can just end there. Nhưng mà bạn thân còn thiếu cái phần summary nè. So he liked the overall parts. Vẫn 131 rồi các bạn. Cho mình phải ghi làm sao cái summary cho nó đủ khoảng 150 ít nhất. So we have to write the summary or the overall so that it will reach a 150 words limit. Okay, in sum, nhìn chung mấy bạn nó sẽ nói điều gì các bạn? So what will you say here? Đó mình nè. In sum, there are two pathways. Tại bạn nói là daytime và nighttime giống em thì đúng rồi, nó có bạn nói về daytime và nighttime giống em. So nó sẽ là chỗ nighttime cái này. Nè, chỗ này sẽ sai chính tả nè. Nighttime là phải tách ra. Okay, during daytime. Wait, daytime viết cắt ra hay là viết cùng nhau ta? Let me check. Daytime on daytime. Đi cùng nhau, yeah, it's together, yeah, in one word, okay. Nhưng mà nighttime thì nó không có dính liền với nhau, đảm bảo luôn á. During nighttime. Okay, in sum, basically he mentioned it in the same way as Mr. Đức, so daytime and nighttime. In sum, có thể ghi là cái cỗ máy này, the apparatus operates in two different directions, into opposing direction chứ, hai cái hướng mà đối nghịch nhau. Nhìn chung lại cái cỗ máy này nó vận hành ở hai cái hướng đối nghịch nhau, in two opposing directions during the, ở hai cái thời điểm trong ngày, during the two periods of the day, trong hai cái thời điểm trong ngày, during two periods of the day, during two periods of the day. Nhưng mà nói chung á, là cái sự vận chuyển của nó đều tạo ra điện cả. Không, sorry, chỉ có ban ngày là tạo ra điện thôi, còn ban đêm nó chỉ pump water lên lại cái high level reservoir này thôi. Okay. Operate two opposing direction during two periods of the day. Nhưng mà phút này chỉ ghi như vậy là chắc không đủ. I think it's not enough. Mới có 145 này. Only 145. We need another sentence. Chúng ta cần một câu nữa. Dùng câu nào để các bạn? We need another sentence here. Mình có thể ghi là ban ngày mới tạo ra điện thôi, còn ban đêm thì chỉ có pump water. We can say they only produce electricity during the day, but not at night, but not the night time. Two periods of the day. However, tuy nhiên, power is only produced during the day, during the daytime. Tuy nhiên, tuy nhiên điện chỉ có thể được sản sinh trong cái ban ngày mà thôi. Only produced during the daytime. Xong rồi bên dưới này nếu mà mình không muốn lặp lại cái daytime thì có thể ghi là during
Mình lặp lại cái daytime rồi. Bây giờ how can we change daytime now? Our powers only produced during gì các bạn? Lặp lại, mình thay đổi cái daytime bằng cách nào nè? In the afternoon. Ủa lộn, in the morning. Nhưng mà daytime bao gồm morning, afternoon luôn, và có thể là early evening luôn nha. Cho nên là daytime, how can you change daytime nhé? During the day. During the day là được rồi. It's only produced during the day. Or you can say, có thể là đợt ngược lại là mình ghi là power is not produced during the night. Lặp lại có thể ghi là điện không được sản xuất trong ban đêm, thì tức là điện chỉ được sản xuất ở ban ngày. Okay. You can say power is not produced during the night. Nếu mà ghi là đủ rồi. Rồi bây giờ được 153 chữ nè. Ok, good enough. I think it's good enough. Ok. Rồi, ok. I think that's good enough, right? Mình còn có thiếu cái chỗ nào không mấy các bạn? Coi kỹ lại xem. Is there anything else we haven't done? Thực sự là bài của Hân có nhiều cái cần phải sửa đấy. Mặc dù Hân có rất là có ý. Và nhìn quan sát cũng rất là kỹ mấy cái chỗ intake và các thứ. Right. Nhưng mà Hân nói chung là ráng viết một cách logic hơn nha. Và nó phải rõ ràng ra, đừng có thừa, đừng có thiếu một cái gì cả. Đó là cái yêu cầu của task 1. So Mr. Hunt should have done it in a more logical way, even though he has a lot of good idea about things, because he, how can I say, observe things well. But sometimes when I read his essay, it can still cause confusion. So that's why I don't think he could reach a band 6 yet. Cho nên mình chưa nghĩ bạn Hân đã giành được band 6 đâu. Chưa đâu. I think not yet. Okay. Now I think that's it. Ủa còn bạn Hoàng Anh ơi, are you still there? Oh, he's not even connecting. Bên Hoàng Anh bị lỗi connection rồi. Okay, I think we can just stop here. Mình kết thúc cái video đây luôn đi. I think, okay, we can just stop here. Rồi, cảm ơn các bạn đã theo dõi nha các bạn. Hãy nhấn vào like, chia sẻ video này, đăng ký kênh mình, xong rồi nhấn vào nút cái chuông bên cạnh để đăng ký kênh nó được thông báo với những video mới nha các bạn. Và các bạn có thể follow Facebook mình, nhưng mà nhớ đừng có add friend Facebook nha. Please like, share this video, subscribe to my channel, and press on the bell button next to the subscribe button to get notified about my new uploads. You can also follow my Facebook, but please don't add it. Thank you, and see you in my next video. Bye bye.